Sadan lại tới thăm con gái. Hắn nói với Mina rằng mình có thể lái xe đưa con đi khám bệnh, chỉ cần Mina đưa chìa khóa xe cho hắn. Mina bảo hắn rời khỏi đây, về sau không được nhòm ngó chiếc xe nữa. Anh cả cũng đuổi hắn đi, nhưng Sadan mặt dày nhất quyết không chịu đi. Hắn nói Mina đã chiếm căn nhà của hắn, bây giờ còn muốn chiếm luôn cả chiếc xe. Hắn dọa sẽ gọi người mặc đồng phục tới dẫn Mina đi. Hãy cùng bước vào câu chuyện về Mina và 6 đứa con. Hôm nay anh hai bị ốm, cậu tự mình ra ngoài lấy thuốc. Mina vốn định để anh cả nghỉ một ngày, tạm dừng việc trong nhà lại, nhưng anh cả tính rất kiên cường, không đồng ý. Cậu nói với mẹ là mình làm được, sau đó dùng nước làm ướt phần móng. Mina thì ở trong nhà du hai cô con gái sinh đôi ngủ. Vì chỉ có một chiếc nôi đung đưa nên cô chỉ có thể du từng bé một. May là bọn trẻ đều buồn ngủ, chẳng mấy chốc đã ngủ say. Mina ra khỏi nhà, bắt đầu phụ anh cả nhặt đá. May mà quanh nhà toàn là đá, nhặt lên cũng khá tiện. Anh ba và đứa thứ tư thì chơi nước trong bể bơi, nhìn là biết hai đứa chơi rất vui. Anh cả tuy mới chỉ 15-16 tuổi nhưng đã là trụ cột trong gia đình. Cậu biết mẹ vừa phải lo cơm áo cho các con, lại còn phải chăm hai cô em gái nhỏ. Vì thế mọi việc nặng nhọc cậu đều chủ động gánh vác. Lý do anh cả nôn nóng muốn làm xong phần móng là vì cậu muốn tranh thủ thời gian đi chạy xe chở hàng. Dù sao cuộc sống trong nhà cũng cần tiền chi tiêu, mà hai cô em vẫn đang phải uống sữa bột. Cậu không muốn mẹ phải lo lắng vì tiền bạc. Mina đoán chừng bọn trẻ chơi trong bể bơi cũng đủ rồi, liền gọi chúng lên. Lũ trẻ rất nghe lời, thấy mẹ tới là lập tức trèo ra khỏi bể bơi. Để tránh cho bọn trẻ bị lạnh, Mina đắp chăn cho chúng. Anh hai cũng mang thuốc về rồi. Thấy em gái đã tỉnh, cậu lại tiếp tục đung đưa nôi. Mina gọi anh cả nghỉ ngơi một lát rồi mang nước cho cậu. Anh cả nói đá đã đủ rồi. Cậu chuẩn bị đi trộn thêm xi măng. Anh cả uống nước xong liền đi trộn xi măng. Mina vào nhà xem tình trạng của anh hai, nhìn là thấy mặt anh hai hơi sưng. Cậu nói với mẹ hôm qua làm việc bị va vào. Mina nhìn vẻ mặt đau đớn của anh hai, trong lòng vô cùng xót xa, nhưng bản thân lại chẳng biết làm sao, chỉ đành để con chịu khổ. Nghĩ đến việc anh cả vẫn đang làm việc ngoài kia, cô đặt cô con gái út xuống đất để anh hai trông giúp, còn mình thì ra ngoài giúp anh cả. Cô xách một ít nước tới, đổ vào mẻ xi măng anh cả vừa trộn xong, rồi bảo anh ba ở lại phụ anh cả, còn mình đi chuẩn bị bữa tối. Khi xi măng trộn xong, anh cả lại đẩy xe đi chở đất về. Cậu dùng đất san phẳng phần móng, rồi đẩy xe chở mẻ xi măng lúc nãy tới, bắt đầu đổ nền. Qua một thời gian rèn luyện dài, anh cả đã trở thành một người thợ xây thực thụ, hoàn toàn có thể tự mình đảm đương công việc. Anh hai hôm qua chắc là mệt quá, nằm xuống đất là ngủ luôn. Mina cũng đã nấu xong cơm, vội chạy tới giúp anh cả. Có những đứa trẻ hiểu chuyện như vậy, Mina thật sự đã nhẹ gánh đi rất nhiều. Phần móng đã làm xong, anh cả cuối cùng cũng có thời gian nghỉ ngơi. Cậu vừa uống xong một cốc nước thì ông bố Sadan đến, nhưng chẳng ai để ý đến hắn, vì ai cũng biết hắn tới làm gì. Sadan có phần lúng túng, hắn cúi xuống hôn lên trán con gái, rồi bắt đầu trách móc anh cả. Em gái ốm rồi, sao con không bế nó lên? Rốt cuộc các con có đưa nó đi khám không? Anh cả bảo hắn đừng giả vờ tốt bụng nữa, nếu thật sự quan tâm đến họ thì đã không dắt cô vợ bé quay về. Mina cũng nói y như vậy. Sadan nói với họ rằng chuyện hắn quan tâm đến họ và chuyện lấy vợ bé là hai việc khác nhau. Sau đó hắn đi đến cửa, thấy anh hai đang ngủ, liền hỏi sao ban ngày mà còn ngủ. Anh cả nói em trai đang bị ốm. Sadan nói bây giờ cả hai đứa đều ốm rồi, đưa chìa khóa xe cho ta phải đưa chúng đi khám. Anh cả nói với hắn, chuyện trong nhà không cần hắn lo. Sadan vẫn tiếp tục gào anh cả, đi lấy chìa khóa, lại còn trách Mina, vì sao con ốm mà không báo cho hắn biết, nói cô quá quát quá. Anh cả bắt đầu đuổi hắn đi, nhưng Sadan vẫn cứ đòi chìa khóa. Mina không chịu được nữa, đặt cô con gái út xuống rồi cũng ra đuổi hắn.
Dani.